Liên quan đến cuộc bầu cử giữa kỳ tại Mỹ, ước tính hiện nay hơn 30 triệu người đã tham gia bỏ phiếu sớm. Trong khi đó, theo nhiều cuộc thăm dò, số cử tri và chính trị gia Mỹ phản đối việc viện trợ cho Ukraine ngày càng tăng do khó khăn kinh tế trong nước. Trở lại cuộc xung đột ở Đông Âu, Ukraine nói Nga muốn kết nối nhà máy Zaporizhzhia với mạng lưới điện của họ tại bán đảo Crimea hoặc Donbass. Ở khía cạnh khác, các lệnh trừng phạt đang khiến doanh nghiệp sản xuất xe hơi gặp khó, buộc Nga phải nhập nhiều xe đã qua sử dụng từ Nhật. Tại châu Á, Nhật và Đức muốn ký hiệp định hợp tác quốc phòng. Tokyo cũng có kế hoạch triển khai tên lửa siêu thành nhằm đối phó với các đe dọa ngày càng lớn từ Triều Tiên và Trung Quốc. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Indonesia chỉ trích lãnh đạo quân đội Myanmar về tình hình bạo lực. Người trẻ ở Iran ngày càng đấu tranh dũng cảm. 2/3 người dân Nam Sudan đối diện với nạn đói. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây sẽ là những thông tin chi tiết. Theo một số thống kê, các công dân bỏ phiếu sớm trên khắp nước Mỹ trong cuộc bầu cử giữa kỳ năm 2022 đã vượt quá 30 triệu người. Ông Michael McDonald, giáo sư khoa học chính trị tại Đại học Florida, báo cáo trong cơ sở dữ liệu của mình rằng 31 triệu 988 nghìn lá phiếu đã được bầu, bao gồm hơn 13 triệu phiếu trực tiếp và hơn 18 triệu phiếu qua thư. Các bang có số người đi bầu sớm nhiều bao gồm California, Texas và Florida, tất cả đều ghi nhận ít nhất 4 triệu phiếu. Những bang báo cáo ít nhất có 3 triệu phiếu bao gồm Washington, Georgia và Bắc Carolina. Một số bang khác đạt từ 2 triệu phiếu trở xuống. Georgia đã thu hút rất nhiều sự chú ý bởi số người bỏ phiếu sớm cao sau khi lãnh đạo Đảng Cộng hòa thông qua luật bỏ phiếu hạn chế vào năm ngoái. Trong khi tiểu bang này chứng kiến số cử tri đi bỏ phiếu sớm nhiều kỷ lục trong cuộc bầu cử giữa kỳ, các chuyên gia lo ngại rằng cử tri da đen có thể đi bỏ phiếu thấp hơn do hạn chế về thùng phiếu và yêu cầu ID cử tri mới. Giáo sư McDonald viết lên Twitter mới đây rằng tỷ lệ người Mỹ gốc Phi trong cuộc bỏ phiếu sớm đã giảm xuống 29,1%. Tôi nghĩ rằng nó sẽ kết thúc vào khoảng 28%, tương tự như 27,7% trong cuộc bầu cử vào tháng 11 năm 2020. Theo một cuộc khảo sát mới đây của Wall Street Journal được công bố hôm thứ Năm mùng 3 tháng 11, khoảng 48% số người ủng hộ Đảng Cộng hòa nói rằng họ tin Hoa Kỳ đang làm quá nhiều để giúp Ukraine. Đây là con số tăng rất nhanh so với 6% hồi đầu năm nay. Ở chiều ngược lại, 17% đảng viên Cộng hòa trong cuộc khảo sát cũng nói rằng Mỹ không làm đủ để giúp Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Đây là con số giảm rất nhiều so với 61% được khảo sát vào tháng 3. Gần 1/3 tổng số người không phân biệt đảng phái được hỏi trong các cuộc khảo sát, tức 30% nói rằng Mỹ đang làm quá nhiều để giúp Ukraine, tăng 6% so với tháng 3. Ở chiều ngược lại, 55% số người được hỏi rằng họ ủng hộ Mỹ gửi viện trợ tài chính bổ sung cho Ukraine, trong khi 37% phản đối. Wall Street Journal lưu ý, cuộc thăm dò mới nhất của họ diễn ra sau khi Hoa Kỳ đã cung cấp gần 18 tỷ đô la viện trợ cho Ukraine kể từ khi xung đột với Nga bắt đầu từ tháng 2. Một số nhà lập pháp Đảng Cộng hòa đã bắt đầu chỉ trích các khoản viện trợ khi lãnh đạo phe thiểu số tại Hạ viện, ông Kevin McCarthy, hồi tháng trước nói rằng Đảng Cộng hòa sẽ không ủng hộ hoài cho Ukraine nếu họ nắm kiểm soát Hạ viện trong tuần tới. Ông McCarthy bảo vệ nhận xét của mình, cho rằng mặc dù ông vẫn ủng hộ viện trợ Ukraine, nhưng nhấn mạnh Hoa Kỳ đang nợ 31.000 tỷ đô la. Ông McCarthy nói với CNBC, bạn có muốn tiền thuế của mình không phục vụ cho lợi ích của nước Mỹ? Chúng ta đang chìm trong khó khăn, lạm phát và nợ công cao. Công ty năng lượng hạt nhân Ukraine cho biết, nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia do Nga kiểm soát đã hoạt động trên các máy phát điện diesel dự phòng vào thứ Năm mùng 3 tháng 11. Sau khi bị ngắt kết nối khỏi lưới điện của Ukraine do pháo kích, công ty Energoatom cho biết thêm, các đường dây điện cao thế cuối cùng còn kết nối nhà máy với lưới điện Ukraine đã bị hư hại trong cuộc pháo kích hôm thứ Tư ngày mùng 2 tháng 11. Moscow muốn kết nối nhà máy với lưới điện của Nga. Mặc dù 6 lò phản ứng hạt nhân đã ngừng hoạt động, chúng vẫn cần nguồn điện liên tục để giữ cho nhiên liệu hạt nhân bên trong nguội và ngăn ngừa thảm họa. Trong thông báo của Energoatom có đoạn, hôm mùng 2 tháng 11, hai đường dây cao áp cuối cùng nối nhà máy Zaporizhzhia với mạng lưới điện của Ukraine đã bị hư hỏng. Lúc 11 giờ 4 phút tối, nhà máy chuyển sang chế độ mất điện hoàn toàn. Tất cả 20 máy phát điện diesel đã được bật. Trong tương lai gần, Nga sẽ cố gắng sửa chữa và kết nối các đường dây của nhà máy với khu vực bán đảo Crimea hoặc Donbass.
Nga hiện chưa đưa ra bình luận về tình hình tại nhà máy Zaporizhzhia. Được biết, nhà máy này cung cấp khoảng 1/5 lượng điện cho Ukraine trước khi xung đột bùng phát. Nga và Ukraine đã đổ lỗi cho nhau vì pháo kích vào địa điểm, làm hư hại các tòa nhà, đe dọa xảy ra một vụ tai nạn hạt nhân. Cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc đang muốn thiết lập một khu vực bảo vệ để ngăn chặn các cuộc pháo kích tiếp theo. Theo một số thống kê được Reuters chia sẻ mới đây, ngành công nghiệp ô tô nội địa của Nga bị ảnh hưởng nặng sau các lệnh trừng phạt của phương Tây, khiến doanh số bán ô tô đã qua sử dụng đang tăng tương đối, trong đó xe từ Nhật Bản chiếm hơn 3/4 lượng nhập khẩu. Doanh số bán ô tô được sản xuất tại Nga đã sụt giảm kể từ khi cuộc xung đột nổ ra hồi tháng 2 vì các lệnh trừng phạt đã hạn chế quyền tiếp cận nhiều bộ phận linh kiện, cũng như nhiều nhà sản xuất nước ngoài tạm ngừng hoạt động. Do vậy, lượng ô tô đã qua sử dụng nhập khẩu trong tháng 8 tăng lên 23.117 chiếc, gấp đôi so với tháng 2 là 11.055 chiếc. Trong số này, 76% là nhập từ Nhật Bản, đứng thứ hai là Belarus với 5,3%. Nhà sản xuất ô tô Nhật Bản Nissan hồi tháng trước đã lỗ 687 triệu đô la Mỹ khi chuyển giao hoạt động kinh doanh tại Nga cho một công ty nhà nước Nga với giá 1 euro, trong khi Toyota đã chấm dứt sản xuất xe hơi ở Nga trước đó. Phương Tây đã cấm xuất khẩu sang Nga một số nguyên vật liệu được sử dụng trong sản xuất ô tô, khiến lĩnh vực này trở nên khó khăn. Nhật Bản hạn chế xuất khẩu ô tô giá trị cao sang Nga, nhưng ô tô đã qua sử dụng do các cá nhân nhập khẩu thì nằm ngoài lệnh cấm. Về xe hơi mới, gần 70% trong số 10.257 chiếc nhập trong tháng 8 của Nga là đến từ Trung Quốc. Thương mại song phương giữa hai nước đã tăng mạnh trong năm nay. Nhân viên hải quan tại thành phố cảng Vladivostok ở viễn đông của Nga cho biết, những người mua cá nhân đã nhập khẩu hơn 100.000 ô tô qua thành phố này từ tháng 1 đến tháng 8 năm nay, tăng gần 50%. Sau khi xung đột ở Ukraine bắt đầu, Hiệp hội các doanh nghiệp châu Âu, đại diện cho các công ty có mặt tại Nga, đã điều chỉnh dự báo doanh số bán ô tô mới trong năm 2022 giảm khoảng 50% so với mức tăng dự kiến là 3,3%. Từ tháng 1 đến tháng 9, doanh số bán ô tô mới của họ ở thị trường Nga giảm gần 60%. Một quan chức chính phủ Nhật Bản cho biết vào hôm thứ Năm, ngày 3 tháng 11 rằng nước này và Đức đã đồng ý đàm phán hướng tới một hiệp ước về hậu cần quân sự, trong lúc hai bên đang lo ngại về cuộc tấn công của Nga vào Ukraine cũng như ảnh hưởng ngày càng lớn từ Trung Quốc. Quan chức này đưa ra bình luận trong một cuộc họp báo trực tuyến sau cuộc gặp của Bộ trưởng Ngoại giao và Quốc phòng hai nước tại Đức. Quan chức này cho biết thêm, họ đồng ý phối hợp để khởi động các cuộc đàm phán nhằm thiết lập một khuôn khổ pháp lý, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động chung giữa lực lượng phòng vệ Nhật Bản và quân đội Đức. Một hiệp ước như vậy sẽ đưa ra các quy tắc về việc cung cấp nhiên liệu, thực phẩm và phương tiện đi lại cho nhau, cũng như những thứ khác cho các hoạt động chung như tập trận, gìn giữ hòa bình và cứu trợ thiên tai. Nhật Bản và Đức đã có một thỏa thuận chia sẻ thông tin tình báo và một hiệp ước thúc đẩy chuyển giao thiết bị và công nghệ quốc phòng. Được biết, Nhật và Đức từng có nhiều hợp tác quốc phòng chặt chẽ trong lịch sử, như giai đoạn trước chiến tranh thế giới thứ hai, khi đó cả hai đều là siêu cường toàn cầu, nhất là về khoa học kỹ thuật. Nhật báo Nikkei đưa tin hôm thứ Năm mùng 3 tháng 11, Bộ Quốc phòng Nhật Bản đang xem xét triển khai các tên lửa siêu thanh vào năm 2030 để tăng cường khả năng răn đe bằng cách tăng cường khả năng phản công. Nhật Bản xem cuộc tấn công của Nga vào Ukraine đã thay đổi môi trường an ninh toàn cầu, tương tự là hàng loạt vụ phóng tên lửa của Triều Tiên mới đây, cùng các hoạt động quân sự của Trung Quốc đe dọa lãnh thổ xứ sở mặt trời mọc. Được biết, tên lửa siêu thanh có thể bay nhanh hơn 5 lần tốc độ âm thanh và trên một quỹ đạo phức tạp, do vậy rất khó bị đánh chặn. Nhật Bản có kế hoạch sửa đổi chiến lược an ninh quốc gia cũng như nhiều tài liệu quốc phòng mang tính định hướng quan trọng khác vào cuối năm nay. Theo Nikkei, lập trường của Nhật về khả năng phản công và triển khai tên lửa siêu thanh có thể được cập nhật trong các tài liệu đó. Một số ý kiến cho rằng Nhật Bản có thể triển khai tên lửa tầm xa ở ba vùng quần đảo phía Tây Nam bằng các tên lửa Tomahawk do Mỹ sản xuất, xem đó là bước đầu tiên để tăng khả năng phản công. Nhật Bản cũng có thể nâng cấp tên lửa đất đối hạn Type 12 sang giai đoạn 2 bằng cách mở rộng tầm bắn lên hơn 1.000 km so với hiện tại chưa đến 200 km. Việc sử dụng tên lửa siêu thanh có thể là giai đoạn 3. Tờ Asahi đưa tin vào hôm thứ Năm mùng 3 tháng 11 rằng Nhật Bản đang xem xét phát triển một phiên bản phóng từ tàu ngầm của tên lửa chống hạn Type 12. Loại này sẽ khó bị đối thủ phát hiện. Nhật Bản cũng có ý định mở rộng phạm vi tên lửa đất đối đất như một phần của chiến lược mới nhằm mang lại cho quân đội khả năng tấn công các mục tiêu ở xa và cả ở trên biển lẫn trên bộ. Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia cho biết hôm thứ Năm mùng 3 tháng 11 rằng chính phủ quân sự Myanmar phải chịu trách nhiệm về sự thiếu tiến bộ trong kế hoạch hòa bình đã được thống nhất với ASEAN trước đây nhằm chấm dứt các hành động bạo lực ở nước này. Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á thời gian qua đã thúc giục Myanmar thực hiện kế hoạch hòa bình đã được thống nhất vào năm ngoái để ngăn chặn vòng xoáy bạo lực kể từ khi quân đội lật đổ chính phủ dân sự vào tháng 2 năm 2021.
Theo kế hoạch đã được thống nhất cách đây 18 tháng, chính quyền quân sự sẽ đối thoại mang tính xây dựng, cho phép viện trợ nhân đạo và cho phép một đặc phái viên ASEAN tới làm việc. Bà Retno Marsudi, Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia, quốc gia sẽ trở thành chủ tịch khối vào năm tới, nói với báo chí rằng nguyên nhân cho sự thiếu tiến bộ nằm ở chính quyền Myanmar. Chính quyền Myanmar đã không trả lời yêu cầu bình luận. Trước đây, họ đổ lỗi sự thiếu tiến bộ bởi bất ổn trong nước và đại dịch. Ngoại trưởng Retno cũng thông tin những người đồng cấp Đông Nam Á của bà đang đưa ra các khuyến nghị mới để thực hiện kế hoạch hòa bình trước hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo ASEAN vào tuần tới. Bà nói, chúng tôi tạo điều kiện cho đối thoại nhằm đưa Myanmar thoát khỏi cuộc khủng hoảng chính trị. Chúng tôi biết ai có thể giải quyết vấn đề của Myanmar, đó là người dân Myanmar chứ không phải người bên ngoài. ASEAN có chính sách không can thiệp vào các vấn đề nội bộ của 10 quốc gia thành viên, nhưng vấp phải lời kêu gọi từ các nhà hoạt động xã hội nhằm gia tăng áp lực lên chính quyền. Tuần trước, ASEAN cho biết họ vẫn cam kết thực hiện đồng thuận hòa bình 5 điểm, ngay cả khi sự thất vọng gia tăng giữa các thành viên về bạo lực leo thang ở Myanmar, bao gồm các cuộc không kích vào buổi hòa nhạc và hành quyết các nhà hoạt động dân chủ. Trả lời trong cuộc họp báo tuần trước, phát ngôn viên quân đội Myanmar đổ lỗi cho các phong trào phản kháng vũ trang là nguyên nhân của bạo lực. ASEAN đã không cho các tướng lĩnh của Myanmar tham dự những cuộc họp cấp cao gần đây. Chính quyền Myanmar cũng không cho phép các đại diện phi chính trị tham gia. Khi còn là một đứa trẻ ở Iran, cô Sideh đã nghe bố mẹ cảnh báo các anh chị của mình không nên tham gia biểu tình chống chính phủ vì sự đàn áp mạnh mẽ sẽ xảy ra sau đó. Nhưng ngày nay, các cuộc biểu tình đang diễn ra khắp Iran, mọi thứ dần thay đổi. Cô Sideh và mẹ của mình nói rằng họ đã tham gia 7 tuần biểu tình do cái chết của cô gái 22 tuổi tên Mahsa Amini khi đang bị cảnh sát đạo đức giam giữ. Các cuộc biểu tình diễn ra bởi cái chết của cô Amini vào ngày 16 tháng 9, cho thấy sự quyết tâm của nhiều thanh niên Iran trong việc không ngại đặt câu hỏi về sự lãnh đạo của tầng lớp giáo sĩ, cũng như vượt qua nỗi sợ hãi bất đồng chính kiến sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979. Cô Sideh nói tiếp, tôi có một cuộc đời muốn sống một cách tự do. Chúng tôi không sợ chết, chúng tôi muốn có sự thay đổi. Tình cảm của cô cũng giống như hàng chục thanh niên Iran khác từ khắp đất nước, được Reuters phỏng vấn qua điện thoại. Các thanh niên này nói rằng họ thấy giới giáo sĩ đang quản lý xã hội theo cách vô cùng cứng nhắc, cứng rắn và bảo thủ. Các quan chức Iran đổ lỗi cái chết của cô Amini bởi vấn đề sức khỏe từ trước, nói rằng tình trạng bất ổn gia tăng do các kẻ thù ở nước ngoài, bao gồm Hoa Kỳ và Israel, đã hà hơi tiếp sức. Sideh và mẹ cô từ chối xác định danh tính thật vì lý do an toàn, đồng thời yêu cầu không tiết lộ vị trí của họ ở Iran. Với mẹ của Sideh, cái chết của Amini, người bị bắt vì trang phục không phù hợp, đã đánh dấu một bước ngoặt trong nhận thức. Quá sợ hãi trước các giáo sĩ cầm quyền trong nhiều năm, nay bà quyết tâm cùng hàng nghìn phụ nữ khác đi đầu trong các cuộc biểu tình nhằm chống lại những gì họ mô tả là sử dụng quyền lực ngày càng khiến người dân bất an. Bà tâm sự tiếp, tôi đã khóc nhiều ngày vì Mahsa, con gái Sideh của tôi cũng có thể bị cảnh sát đạo đức bắt giữ và rơi vào hoàn cảnh như Mahsa. Ý nghĩ đó đã khiến tôi buồn lòng. Là một người mẹ, tôi cảm thấy mình cần đứng trên đường phố và đấu tranh cho quyền của phụ nữ, quyền của những thế hệ sau của phụ nữ Iran. Các cơ quan của Liên Hợp Quốc cho biết vào thứ Năm ngày 3 tháng 11 rằng có tới 7,8 triệu người dân ở Nam Sudan, chiếm 2/3 dân số, đang đối mặt với tình trạng thiếu lương thực. Tình hình sẽ nghiêm trọng hơn vào năm sau do lũ lụt, hạn hán và xung đột. Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF và Chương trình Lương thực Thế giới WFP cho biết tình trạng thiếu hụt còn tồi tệ hơn so với đỉnh điểm của cuộc nội chiến vào giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2016. Trong báo cáo của các cơ quan này có đoạn, mất an ninh lương thực và tỷ lệ suy dinh dưỡng cao có liên quan đến xung đột, điều kiện kinh tế vĩ mô kém, hiện tượng khí hậu khắc nghiệt, chi phí mua lương thực và nhiên liệu tăng cao. Đồng thời, nguồn tài trợ cho các chương trình nhân đạo đã giảm, mặc dù nhu cầu vẫn đang tăng lên. Giá lương thực toàn cầu đã tăng do cuộc chiến ở Ukraine, một nước xuất khẩu ngũ cốc lớn, khiến các cơ quan nhân đạo bị thiếu hụt kinh phí. Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc cho biết, hơn 1 triệu người cũng bị ảnh hưởng bởi mưa lớn và lũ lụt vào cuối tháng 10 vừa qua. Việc mở các đập của Uganda để giải tỏa tắc nghẽn có thể làm trầm trọng thêm lũ lụt ở hạ lưu khu vực Nam Sudan. WFP hồi tháng 6 cho biết họ buộc phải đình chỉ một số viện trợ lương thực cho Nam Sudan khi nước này đối mặt với nạn đói nhất kể từ khi độc lập. Vào tháng 8, các cơ quan của Liên Hợp Quốc ước tính rằng 7,7 triệu người thiếu lương thực nghiêm trọng trong giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 7 năm sau, giữa hai vụ thu hoạch. Nam Sudan bùng nổ nội chiến ngay sau khi tuyên bố độc lập khỏi Sudan vào năm 2011. Trong khi thỏa thuận hòa bình được ký 4 năm trước cơ bản được tuân thủ, chính phủ chuyển tiếp đã chậm chạp trong việc thống nhất các phe phái quân sự khác nhau.
Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.